Thông tin từ gia đình cho biết, nhạc sĩ Lã Văn Cường đã qua đời lúc 1 giờ 27 phút ngày 30 tháng 11 tại nhà riêng, hưởng thọ 68 tuổi. Nhạc sĩ Lã Văn Cường sinh năm 1957, là một trong những thành viên đầu tiên trong nhóm sáng tác Thành Đoàn sau ngày thống nhất. Ông hoạt động cùng thời với nhạc sĩ Nguyễn Đức Trung, Lê Văn Lộc. Năm 1976, nhạc sĩ Lã Văn Cường gây chú ý với ca khúc Trên Đường Đời, nhạc phim Ngọc Trong Đá. Đây cũng được xem là một trong những ca khúc gắn với lực lượng thanh niên xung phong. Ngoài ra, ông cũng có nhiều bản nhạc tạo nên tên tuổi như Có Đôi Khi, Vườn Yêu, Ngọc Biết, Khúc Chia Xa, Tìm Bóng. Tính đến nay, nhạc sĩ Lã Văn Cường đã sáng tác hơn 400 ca khúc thuộc nhiều thể loại, từ những bài hát cho thanh niên xung phong cho đến tình yêu thiên nhiên, đôi lứa, sử ca, dân ca, thiền ca.